Giá vàng hôm nay 21 tháng 12 tăng vọt. Giá vàng trong nước rạng sáng hôm nay tăng nhẹ. Hiện tại, giá vàng trong nước đang niêm yết cụ thể như sau. Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng đang là 66,4 triệu đồng lượng mua vào và 67,22 triệu đồng lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng SJC vẫn đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng nhưng bán ra thấp hơn 20.000 đồng. Giá vàng Doji ở khu vực Hà Nội đang niêm yết ở mức 66,1 triệu đồng lượng mua vào và 67 triệu đồng trên lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu này đang mua vào và bán ra mức tương tự như ở khu vực Hà Nội. Giá vàng Vietinbank Gold đang là 66,4 triệu đồng lượng mua vào và 67,22 triệu đồng lượng bán ra. Vàng Phú Quý SJC đang mua vào mức 66,25 triệu đồng lượng và bán ra mức 67,05 triệu đồng lượng. Với giá vàng trong nước tăng nhẹ và giá vàng thế giới niêm yết tại Kitco ở mức 1.819,2 USD trên ounce tương đương gần 52,4 triệu đồng lượng nếu quy đổi theo tỷ giá Vietcombank. Chưa thuế, phí, chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới hiện gần 15 triệu đồng trên lượng. Giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày 21 tháng 12 đảo chiều tăng mạnh với giá vàng giao ngay tăng 31,7 đô la Mỹ lên mức 1.819,2 USD trên ounce. Vàng tương lai tháng 2 giao dịch lần cuối ở mức 1.828 đô la Mỹ trên ounce, tăng 30,3 đô la Mỹ so với rạng sáng ngày trước đó. Kim loại quý thế giới trong phiên giao dịch đầu tuần được hỗ trợ bởi đồng đô la Mỹ suy yếu. Rạng sáng, chỉ số Mỹ đô la Index DXY đo lường biến động đồng bạc xanh với 6 đồng tiền chủ chốt EUR. Yên giảm 0,69% xuống ngưỡng 104. Ngoài ra, nhu cầu trú ẩn an toàn đối với vàng tăng cao khi động thái chính sách bất ngờ của Ngân hàng Trung ương Nhật Bản đã làm náo loạn thị trường. Cụ thể, Ngân hàng Trung ương lớn này đã bất ngờ tăng trần lãi suất trái phiếu 10 năm thêm 0,25%. Động thái này đã đẩy đồng Yên Nhật tăng so với đồng đô la Mỹ trên thị trường ngoại hối. Thị trường trái phiếu và cổ phiếu rung chuyển sau tin tức này vì Nhật Bản mạnh trên thị trường trái phiếu toàn cầu. Công dân nước này thường đầu tư phần lớn tiền vào cổ phiếu và trái phiếu. Với giới hạn lãi suất trái phiếu trong nước cao hơn, công dân và công ty Nhật Bản có thể lựa chọn giữ nhiều tiền hơn ở nhà. Với các thị trường tài chính thế giới đan xen chặt chẽ với nhau, tất cả những điều trên đã thúc đẩy nhu cầu trú ẩn an toàn vào vàng. Sau một năm khó khăn với nhiều yếu tố bất lợi, thị trường vàng có khả năng cao sẽ kết thúc năm 2022 với xu hướng tăng trong lãnh thổ gần như trung lập ở mức khoảng 1.800 USD trên ounce. Kim loại quý dự kiến sẽ giảm dưới 2% trong năm và trở thành một trong những tài sản hoạt động tốt nhất, chỉ sau đồng đô la Mỹ. Trong khi tâm lý lạc quan đang hình thành trên thị trường, một số nhà phân tích cảnh báo các nhà đầu tư rằng họ sẽ cần kiên nhẫn vào năm 2023. Mặc dù thị trường vàng dự báo sẽ tiếp tục hoạt động tốt hơn hầu hết các loại tài sản trong năm mới, nhưng một số ngân hàng lớn và các nhà phân tích hàng hóa không kỳ vọng sẽ chứng kiến một đợt tăng giá đáng kể cho đến nửa cuối năm. Hiện tại, giá vàng được kỳ vọng sẽ duy trì ở mức trung lập quanh 1.800 USD trên ounce. Yếu tố đè nặng lên vàng trong phần lớn thời gian của năm 2023 là lập trường chính sách tiền tệ tích cực của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed có thể vẫn sẽ được duy trì trong ít nhất là nửa đầu năm. Tại cuộc họp chính sách tiền tệ cuối cùng của năm 2022, Fed đã dự báo lãi suất quý Fed đạt đỉnh trên 5% vào năm 2023. Dự báo cập nhật của Ngân hàng Trung ương đã kết thúc một năm chứng kiến chu kỳ thắt chặt mạnh mẽ nhất kể từ năm 1981 khi lạm phát ở mức cao nhất trong 40 năm. Mặc dù lạm phát đã giảm từ mức cao nhất trong mùa hè, nhưng Chủ tịch Fed Jerome Powell vẫn nhấn mạnh rằng công việc của Ngân hàng Trung ương này vẫn sẽ tiếp tục cho đến khi chắc chắn lạm phát giảm một cách bền vững. Trong khi Fed tiếp tục có lập trường vững chắc về lạm phát, các nhà kinh tế lưu ý rằng Ngân hàng Trung ương sắp kết thúc chu kỳ thắt chặt. Điều này có thể tốt cho vàng. Bank of America kỳ vọng Fed sẽ kết thúc chu kỳ thắt chặt vào tháng 3 và chứng kiến đợt cắt giảm lãi suất đầu tiên vào cuối năm 2023. Trong môi trường này, chiến lược gia hàng hóa Michael Wimmer của Bank of America nói rằng giá vàng có thể đạt tới 2.000 USD trên ounce. Các nhà phân tích hàng hóa tại Commerzbank cũng đang kỳ vọng Fed sẽ cắt giảm lãi suất vào cuối năm tới. Tuy nhiên, họ nói thêm rằng trong ngắn hạn, giá vàng có thể gặp khó khăn khi các nhà đầu tư điều chỉnh theo mức tăng lãi suất cuối kỳ mới trên 5%. Một số ý kiến khác cho rằng, mặc dù Fed đang giảm tốc độ tăng lãi suất, nhưng họ sẽ tiếp tục thắt chặt chính sách tiền tệ trong năm mới và điều này sẽ hạn chế sự quan tâm của nhà đầu tư đối với vàng. Ngân hàng TD Security mới đây đưa ra dự báo giá kim loại quý này có thể sẽ giảm xuống còn 1.575 đô la Mỹ trên
ounce vào quý đầu tiên của năm sau trước khi tăng trở lại mức 1.800 USD trên ounce vào cuối năm và lên mức 1.900 đô la Mỹ trên ounce vào cuối năm 2024.